Giờ thì ai còn dám cười chê Quang Hải, phong độ là nhất thời, đẳng cấp QH19 là mãi mãi. Có lẽ những người từng đặt câu hỏi Quang Hải còn xứng đáng đá chính cho đội tuyển Việt Nam hay không cũng không nghĩ rằng câu trả lời lại đến nhanh và đanh thép đến như vậy. Không phải trong một trận vòng bảng, không phải trước một đối thủ yếu, mà là ngay trong trận chung kết ASEAN Cup trước Thái Lan trên sân Rajamangala. Điều đáng nói hơn, Quang Hải bước vào trận đấu với một hình ảnh mà vài năm trước gần như không ai tưởng tượng nổi, đội trưởng đội tuyển Việt Nam ngồi trên ghế dự bị, còn Thành Long đá chính bên cạnh Hoàng Đức. Đây chính là điều từng khiến nhiều tranh luận bùng lên. Quang Hải đã bị đặt dấu hỏi về phong độ, bị đem so sánh với Thành Long, thậm chí có những ý kiến cho rằng tuyến giữa Việt Nam cân bằng hơn khi không có anh. Và rồi Kim Sang-sik gọi Quang Hải vào sân, chỉ khoảng 10 phút sau, người vừa bị nghi ngờ ấy xuất hiện đúng nơi cần xuất hiện, tung cú volley chân trái và đưa bóng vào lưới Thái Lan. 2-0 cho Việt Nam. Nếu muốn tìm một cách đáp trả những hoài nghi mà không cần nói một lời, có lẽ chẳng có cách nào hoàn hảo hơn thế. Trước trận chung kết, Quang Hải thực sự chịu áp lực, bởi anh không còn đơn thuần là một cầu thủ trong đội hình. Anh là đội trưởng, là một trong những gương mặt tiêu biểu nhất của bóng đá Việt Nam trong gần một thập kỷ, đồng thời đã trở thành cầu thủ khoác áo đội tuyển Việt Nam nhiều nhất lịch sử. Khi gặp Campuchia ở vòng bảng, Quang Hải có lần thứ 84 ra sân cho đội tuyển, vượt qua kỷ lục của Lê Công Vinh. Một con số đủ nói lên sự bền bỉ và vị trí đặc biệt của anh, nhưng nghịch lý của bóng đá là càng nổi tiếng, cầu thủ càng khó được phép có những giai đoạn bình thường. Với một cầu thủ khác, vài trận không nổi bật có thể chỉ được xem là phong độ không tốt, nhưng với Quang Hải, chỉ cần vài trận thiếu dấu ấn, lập tức câu hỏi anh còn đủ tốt hay không xuất hiện. Người hâm mộ từng quen với hình ảnh Quang Hải ghi những bàn thắng quan trọng, tung ra những đường chuyền tinh tế và tạo ra khoảnh khắc khác biệt. Vì thế, khi anh không còn duy trì được hình ảnh ấy ở mọi trận đấu, sự thất vọng cũng trở nên lớn hơn. Và tranh luận bắt đầu trở nên gay gắt khi sau trận hòa 0-0 thất vọng trước Singapore, Thành Long đã xuất hiện bên cạnh Hoàng Đức để thay Quang Hải và mang đến sự năng động cho tuyến giữa. Hoàng Đức có thêm không gian để chuyền bóng, điều tiết và tham gia vào những tình huống tổ chức tấn công. Và khi trận đấu kết thúc thắng lợi 3-0 dành cho Việt Nam trước Indonesia, thì một câu hỏi bắt đầu được đặt ra, liệu Việt Nam có thực sự cần Quang Hải trong đội hình chính? Thậm chí có những nhận xét rằng Quang Hải làm chậm nhịp lên bóng, trong khi Thành Long đem lại sự cân bằng tốt hơn. Đó không phải một câu hỏi hoàn toàn vô lý, nếu chỉ nhìn vào một vài trận đấu. Quang Hải ở tuổi 29 chắc chắn không còn là Quang Hải của năm 2018. Anh không còn duy trì được tốc độ và cường độ vận động như thời đỉnh cao. Anh cũng không thể trận nào cũng trở thành trung tâm của mọi đợt tấn công. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, đánh giá một cầu thủ chỉ bằng việc anh có đá chính hay không là quá đơn giản. Và Kim Sang-sik dường như hiểu điều đó. Ở Rajamangala, Thành Long vẫn được trao cơ hội đá chính bên cạnh Hoàng Đức, Quang Hải tiếp tục ngồi ngoài. Nếu nhìn vào lựa chọn ấy, người ta hoàn toàn có thể nghĩ rằng huấn luyện viên Kim Sang-sik đang ưu tiên một tuyến giữa giàu năng lượng hơn. Nhưng đây mới là điều thú vị, Kim Sang-sik không nhất thiết phải chọn giữa Thành Long và Quang Hải. Ông có thể sử dụng mỗi người ở một thời điểm khác nhau. Thành Long có thể giúp Việt Nam duy trì sự cân bằng trong giai đoạn đầu trận. Anh có khả năng hoạt động rộng, hỗ trợ tranh chấp và tạo điều kiện để Hoàng Đức phát huy khả năng điều tiết. Nhưng khi trận đấu trôi qua, khi các khoảng trống bắt đầu xuất hiện, khi hàng tiền vệ đối phương xuống sức và sự tập trung của hàng thủ giảm đi, một cầu thủ có kỹ thuật, kinh nghiệm và khả năng dứt điểm như Quang Hải lại có thể trở thành một quân bài đặc biệt. Đến phút 59, Kim Sang-sik thực hiện điều chỉnh Quang Hải vào sân, Thành Long rời sân. Và chỉ ít phút sau, Việt Nam có bàn thắng thứ hai. Phút 69, Hoàng Hên nhận bóng bên cánh phải rồi thực hiện đường tạt vào phía trong. Và ở đó, Quang Hải xuất hiện, không cần rê bóng, không cần giữ bóng lâu, không cần thêm một nhịp xử lý. Chỉ một khoảnh khắc, anh vung chân trái thực hiện cú volley đẹp mắt, đưa bóng vào góc gần 2-0 cho Việt Nam. Đây cũng là điểm cần nhìn công bằng, không nên vì Quang Hải ghi bàn mà phủ nhận Thành Long. Thành Long không có lỗi khi được đá chính. Ngược lại, việc anh được sử dụng hoàn toàn có cơ sở từ những màn trình diễn trước đó. Anh từng chơi tốt khi kết hợp với Hoàng Đức và giúp tuyến giữa Việt Nam có thêm sự cân bằng. Trong trận chung kết, Việt Nam vẫn giữ sạch lưới khi Thành Long còn trên sân. Vì thế, biến câu chuyện này thành cuộc chiến Quang Hải thắng Thành Long sẽ là một cách nhìn quá đơn giản. Một trận đấu tốt của Thành Long không đồng nghĩa Quang Hải vô dụng, và một bàn thắng của Quang Hải cũng không đồng nghĩa Thành Long không xứng đáng đá chính. Điều Kim Sang-sik làm tốt hơn cả chính là không biến hai cầu thủ thành hai lựa chọn loại trừ nhau. Bóng đá hiện đại không phải lúc nào cũng cần cầu thủ giỏi nhất đá đủ 90 phút. Đôi khi, điều quan trọng hơn là tìm đúng người cho đúng thời điểm. Một cầu thủ có thể đá chính trong trận này và dự bị ở trận khác, có thể chơi 60 phút, 30 phút, thậm chí chỉ cần xuất hiện ở giai đoạn cuối để tạo ra khác biệt. Với Quang Hải, đây có thể chính là giai đoạn mà anh cần thích nghi. Quang Hải không nhất thiết phải trở lại thành Quang Hải của năm 2018. Anh không cần phải chạy như tuổi 21, cũng không cần phải chạm bóng hàng chục lần để chứng minh mình còn giá trị. Điều quan trọng là khi trận đấu xuất hiện một khoảng trống, khi bóng được đưa vào vị trí thuận lợi, anh vẫn đủ khả năng biến một cơ hội thành bàn thắng. Và cú volley trước Thái Lan chính là ví dụ rõ nhất. Quang Hải không cần một chuỗi pha xử lý dài. Anh chỉ cần đọc tình huống, di chuyển đúng vị trí và tung cú sút bằng chân trái. Đó là thứ kinh nghiệm không dễ mất đi. Tốc độ có thể giảm, sức bền có thể giảm, cường độ hoạt động có thể không còn như trước. Nhưng kỹ thuật, nhãn quan và khả năng lựa chọn thời điểm có thể trở thành thứ giúp một cầu thủ kéo dài sự nghiệp ở đẳng cấp cao. Bóng đá không phải lúc nào cũng là cuộc thi xem ai chạy nhiều nhất. Đôi khi, người thắng là người biết chính xác mình cần xuất hiện ở đâu và vào lúc nào. Nhìn rộng hơn, chúng ta cần nhớ Quang Hải không phải một cầu thủ mới nổi sau một vài trận đấu. Anh đã đi qua gần một thập kỷ với đội tuyển Việt Nam. Từ chàng trai 21 tuổi làm cả châu Á, nhắc đến tên mình năm 2018,
cho đến người đội trưởng hôm nay đang nắm giữ kỷ lục ra sân nhiều nhất lịch sử đội tuyển. 86 lần khoác áo đội tuyển Việt Nam, 16 bàn thắng, 2 lần cùng đội tuyển vô địch khu vực, từng góp mặt tại ASEAN Cup và là một trong những nhân tố quan trọng trong hành trình lịch sử đưa Việt Nam vào vòng loại cuối World Cup 2022. Những cột mốc ấy không thể bị xóa đi chỉ bởi vài trận đấu thiếu nổi bật. Có thể gọi Quang Hải là một trong những biểu tượng, thậm chí là một trong những huyền thoại của bóng đá Việt Nam ở thế hệ của mình, bởi anh không chỉ có thành tích mà còn gắn với cả một giai đoạn đặc biệt của đội tuyển. Anh đã trải qua những trận đấu mà áp lực lớn hơn rất nhiều so với một trận chung kết ASEAN Cup thông thường. Vì vậy, việc Quang Hải hôm nay không còn giống Quang Hải năm 2018 không phải điều đáng xấu hổ. Đó đơn giản là quy luật của thời gian, không một cầu thủ nào có thể mãi mãi giữ nguyên tốc độ, thể trạng và phong độ của tuổi 21. Điều đáng quan tâm không phải là anh còn bao nhiêu phần trăm của Quang Hải năm 2018, mà là Quang Hải của hiện tại còn có thể đem lại điều gì cho đội tuyển Việt Nam. Và ít nhất tại Raja Mangala, câu trả lời đã quá rõ ràng, có anh vẫn có thể bước vào một trận đấu lớn, xuất hiện đúng thời điểm và tung ra một cú sút đủ sức thay đổi cả cục diện. Đặc biệt, bàn thắng của Quang Hải còn cho thấy một phẩm chất khác của một đội trưởng, anh chấp nhận ngồi dự bị, không cần phản ứng, không cần biến quyết định của huấn luyện viên thành câu chuyện cá nhân, khi được gọi vào sân, anh thực hiện nhiệm vụ của mình và rồi ghi bàn. Đó là cách một cầu thủ giàu kinh nghiệm nên phản ứng khi không được đá chính. Đội trưởng không nhất thiết phải là người chơi hay nhất mọi trận, không nhất thiết phải ghi bàn nhiều nhất, không nhất thiết phải đá đủ 90 phút. Đội trưởng còn phải biết chấp nhận quyết định chiến thuật và sẵn sàng khi cơ hội đến. Tại Raja Mangala, Quang Hải đã làm được điều đó. Tất nhiên, cũng không nên đi quá xa và tuyên bố rằng chỉ sau một cú vô lê, Quang Hải đã hoàn toàn trở lại phiên bản đỉnh cao. Một bàn thắng không thể xóa sạch những trận đấu chưa tốt trước đó, những nghi ngờ về phong độ cũng không phải tự nhiên mà xuất hiện. Người hâm mộ có quyền đặt câu hỏi, có quyền phân tích và có quyền cho rằng một cầu thủ khác phù hợp hơn trong một số trận đấu. Nhưng điều mà bàn thắng trước Thái Lan chứng minh là một chuyện khác, Quang Hải vẫn có khả năng quyết định những trận đấu lớn. Và có lẽ đó mới là tiêu chuẩn phù hợp nhất để đánh giá anh ở giai đoạn hiện tại. Không cần phải hỏi tại sao Quang Hải không còn giống năm 2018, câu hỏi quan trọng hơn là đội tuyển Việt Nam có thể khai thác phiên bản Quang Hải hiện tại như thế nào. Nếu anh không còn phù hợp để đá đủ 90 phút trong mọi trận đấu, hãy sử dụng anh ở thời điểm phù hợp. Nếu anh không còn phải là trung tâm của toàn bộ hệ thống, hãy để anh trở thành một quân bài có khả năng tạo đột biến. Nếu anh không cần chạm bóng quá nhiều, thì chỉ cần một tình huống đúng lúc cũng có thể đủ. Một cầu thủ không cần lúc nào cũng là nhân vật chính từ đầu trận để trở thành người hùng cuối cùng. Và Raja Mangala đã cho thấy điều đó. Quang Hải ngồi dự bị, Thành Long đá chính. Nhưng khi trận đấu cần một khoảnh khắc, Kim Sang-sik gọi đội trưởng Việt Nam vào sân và Quang Hải đáp lại bằng một cú vô lê chân trái, nâng tỷ số lên 2-0. Hai sự thay đổi người của Kim Sang-sik đều tạo ra bước ngoặt và Việt Nam có chiến thắng ngay trên sân Thái Lan. Vậy nên giờ thì ai còn dám cười chê Quang Hải? Không cần tranh luận, không cần giải thích, Quang Hải chỉ bước vào sân, chọn đúng vị trí và vung chân. 86 lần khoác áo đội tuyển, 16 bàn thắng, một tấm băng đội trưởng và giờ là một cú vô lê vào lưới Thái Lan trong trận chung kết. Có thể anh không còn là Quang Hải của năm 2018, không còn phải đá đủ 90 phút hay xuất hiện trong mọi đợt tấn công, nhưng một cầu thủ lớn đôi khi không cần xuất hiện cả trận, chỉ cần xuất hiện đúng lúc. Và tại Raja Mangala, Quang Hải đã làm được. Không nói gì không thanh minh, chỉ vung chân. Bóng bay vào lưới. Thái Lan im lặng, còn những lời từng chê Quang Hải có lẽ cũng nên im lặng một chút.